Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Cuối tập trước, sau khi nói bản thân có thể đem tay cụt của Bách Lý Long Thiên nối lại, Đàm Vân liền đi vào khu rừng gần đó tìm kiếm thứ gì, và không lâu sau thì hắn cũng đi ra, trên tay cầm thêm một gốc linh dược. Thấy ánh mắt tràn đầy nghi hoặc của đám người nhìn vào gốc linh dược này, Đàm Vân liền lên tiếng giải thích, theo như hắn nói, thì đây là gốc 600 năm phần huyết tư cốt thảo, có tác dụng tái tạo huyết nhục, đối với việc nối lại cánh tay cho Bách Lý Long Thiên thì hiệu quả vô cùng, lâu thì 4 tháng, nhanh thì 3 tháng là có thể khôi phục như ban đầu rồi. Nói xong, hắn liền đem cánh tay cụt của Bách Lý Long Thiên nối lại, sau đó đem gốc linh dược này nghiền nát, rắc lên miệng vết nối, rồi cẩn thận băng bó lại. Làm xong mọi chuyện, Đàm Vân liền dẫn mọi người tiến đến lối vào của Tán Thần Thâm Uyên, sau đó mở ra một tòa động phủ ở bên trên vách đá, để cho tất cả mọi người tiến vào trong nghỉ ngơi. Bước vào trong động phủ, bố trí xong chỗ nghỉ ngơi cho Bách Lý Long Thiên, Đàm Vân mới lên tiếng hỏi xem tình hình thương vong của đệ tử Cổ Hồn Nhất Mạch như thế nào. Nghe Đàm Vân hỏi vậy, sắc mặt Bách Lý Long Thiên trầm hẳn xuống, lên tiếng nói, ngoài 4 chúng ta ra, tất cả đệ tử của Cổ Hồn Nhất Mạch đều đã chết. Lúc trước, khi chúng ta trên đường tiến đến Tán Thần Thâm Uyên, cũng thấy được rất nhiều thi thể của đệ tử 8 mạch khác, thế nhưng trong số đó, đệ tử của Đan mạch là ít nhất, mà nhiều nhất là đệ tử của Ngũ Hồn Nhất Mạch. Nói ra mấy lời này, Bách Lý Long Thiên thở dài một hơi, quay sang hỏi Đàm Vân xem dự định tiếp theo của hắn là gì. Trầm ngâm một hồi thì Đàm Vân cũng lên tiếng, theo như hắn nói, thì trong thời gian tới, hắn sẽ cùng Mộng Nghệ và Tử Yên đi ra ngoài Tán Thần Thâm Uyên, để mai phục người của Thần Hồn Tiên Cung và Vĩnh Hằng Tiên Tông, còn về phần 4 người Bách Lý Long Thiên thì cứ ở trong động phủ dưỡng thương là được rồi. Nói xong, Đàm Vân liền dẫn theo Mộng Nghệ và Tử Yên hướng bên ngoài động phủ đi ra. Quân Bất Bình và Thượng Quan Băng Băng thấy vậy thì vội vàng lên tiếng, hai người cũng muốn ra ngoài giết địch, để trả thù cho những đệ tử của Cổ Hồn Nhất Mạch ngã xuống. Đàm Vân nghe vậy cũng không có phản đối, hắn nói hai người muốn đi theo cũng không phải là không thể, chỉ cần nghe hắn chỉ huy hành động là được, và còn kèm thêm một điều kiện nữa, là sau này bất kể phát sinh tình huống gì thì không bao giờ được cứu đệ tử của Ngũ Hồn Nhất Mạch, Thánh Hồn Nhất Mạch và Thú Hồn Nhất Mạch. Và sau khi hai người này đồng ý với điều kiện đó, thì Đàm Vân mới cho hai người gia nhập vào đội ngũ của mình, sau đó liền tiến ra bên ngoài, đi đến lối vào của Tán Thần Thâm Uyên. Tại đây, Đàm Vân tìm một vị trí mai phục thích hợp, có hắc vụ bao quanh, ở bên trong có thể nhìn rõ cảnh tượng bên ngoài, thế nhưng nếu ở bên ngoài Tán Thần Thâm Uyên nhìn vào thì lại không thấy gì hết. Trong khi đám người Đàm Vân đang ôm cây đợi thỏ, chờ đợi đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung và Vĩnh Hằng Tiên Tông tiến đến, thì lúc này, tại một sơn cốc cách cửa vào Tán Thần Thâm Uyên 15 vạn dặm, Nhữ Yên Thần liền phát hiện ra, sinh mệnh bài của đám người Thanh Dương Giang Thu cùng đám đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông được phân phó tiến đến Tán Thần Thâm Uyên mai phục, tất cả đều vỡ nát. Ngay khi biết được điều này, sắc mặt Nhữ Yên Thần đột nhiên trầm hẳn xuống, thế nhưng sau một hồi trầm ngâm vẫn không tìm được nguyên nhân, hắn liền quyết định đi đến động phủ của Nam Cung Ngọc Thấm để xem tình hình bên đấy như nào. Thế nhưng khi đến nơi, thì tình hình của Thần Hồn Tiên Cung cũng không khả quan hơn bao nhiêu, Nam Cung Ngọc Thấm thì không có ở đây. Không những thế, đám đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung đi cùng với người của Vĩnh Hằng Tiên Tông tiến đến Tán Thần Thâm Uyên cũng bỏ mạng toàn bộ, mà hai người dẫn đầu có thực lực mạnh nhất là Cổ Cuồng và Viên Thế Lãng cũng không thoát khỏi. Hít sâu một hơi, Nhữ Yên Thần liền quay trở về động phủ của mình. Sau một hồi cẩn thận suy nghĩ, nhận thấy cái chết của đám người này rất không bình thường, nên Nhữ Yên Thần cũng không dám tự mình đi xem xét, mà để cho một đám đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông mang theo truyền âm phù, tiến đến Tán Thần Thâm Uyên để điều tra nguyên nhân cái chết của đám người Thanh Dương Giang Thu, một khi có tin tức gì thì phải báo về cho hắn ngay. Đến đây cũng hết nội dung của tập này rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo.